Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu trailer tập 6 Thần Ấn Vương Tọa là hình ảnh gia đình cực phẩm của Long Hạo Thần. Long Tinh Vũ muốn Hạo Thần đưa ra lựa chọn của mình sau này sẽ trở thành thủ hộ hay là trừng giới kỵ sĩ. Không ngờ hắn lại lựa chọn thủ hộ kỵ sĩ. Long Tinh Vũ sửng sốt một chút, rõ ràng có chút thất vọng. Chẳng lẽ người nguyện ý buông tha cho sức chiến đấu cá nhân cùng công kích cường đại của trừng giới kỵ sĩ sao? Dù gì cuối cùng chân chiến có thể khiêu chiến thất thập nhị trụ ma thần thì chỉ có cường giả có sức chiến đấu cường đại nhất. Long Hạo Thần theo bản năng nói, thủ hộ kỵ sĩ thì không thể đi khiêu chiến với ma thần. Nghe hắn hỏi như vậy, đột nhiên Long Tinh Vũ nhãn tình sáng lên. Đúng vậy, tiên thiên nội linh lực 97, thần thánh giác tỉnh quang minh chi tử có cũng đủ tinh thần lực hỗ trợ, vì cái gì không thể gặp nhiều thêm một vài thứ đâu. Trừng giới cùng thủ hộ chẳng qua là sự phân loại mà thôi. Có lẽ còn có năng lực sáng tạo kỳ tích cũng không chừng. Song tu có lẽ mới là lựa chọn chính xác nhất, mới có thể chân tránh phát huy ra thiên phú quang minh chi tử. Bạch Nguyệt đứng ở đó yên lặng nhìn một màn này, trên mặt nàng cũng tránh không khỏi phải mỉm cười. Nàng cũng không rõ lắm, nhưng nàng hiểu trượng phu của mình. Trên mặt Long Tinh Vũ hiện lên vẻ khiếp sợ, nàng thấy rõ. Trượng phu của mình cường đại ra sao, nhưng cũng bởi vì thiên phú của đứa con mà khiếp sợ. Xem ra, thần lựa chọn đi lên con đường kỵ sĩ này là chính xác. Thời gian một ngày lại một ngày trôi qua, trên đỉnh Áo Đinh Sơn vẫn lặng lẽ thực hiện kỵ sĩ truyền thừa. Trong nháy mắt, thời gian 1 năm rưỡi đã trôi qua. Long Hạo Thần đã gần được 12 tuổi, cùng so sánh với lúc trước khi còn sinh hoạt tại Áo Đinh Trấn thì hắn hiện tại đã xảy ra biến hóa long trời lở đất. Lúc này, trong hai tay Long Hạo Thần đều giữ một thanh trọng kiếm, đây là vũ khí tiêu chuẩn của kỵ sĩ. Long Hạo Thần học được từ ở phụ thân rất nhiều tri thức. Nội linh lực của hắn tăng lên cũng không nhiều, từ lúc trước đạt 97 tăng lên tới 120, nhưng mà ngoại linh lực của hắn cũng đã đạt tới tam giai kỵ sĩ đỉnh tròn 2 năm. Hiện tại, hắn đang ở trong kỵ sĩ Thánh Sơn tìm kiếm tọa kỵ. Sau một hồi tìm kiếm, hắn phát hiện ra một con tinh diệu độc sát thú, không nghi ngờ chút nào là vật sủng kỵ sĩ yêu tha thích nhất. Bọn chúng vô luận là ở không trung hay là mặt đất đều có được lực chiến đấu cực mạnh, là chân chính một loại cường đại ma thú. Hơn nữa, độc sát thú tính tình ôn hòa, tương đối dễ dàng thuần phục. Dĩ nhiên, bọn chúng cũng rất cao ngạo, chỉ có chinh phục bọn chúng hoặc là bị bọn chúng coi trọng thì mới có thể ký kết khế ước. Ổn định tâm tình của mình, hắn chậm rãi hướng tinh diệu độc sát thú đi tới. Đôi mắt khoan kim của tinh diệu độc sát thú vương rơi vào trên người Long Hạo Thần. Ánh mắt cùng nó đồng dạng là màu vàng nhạt, nhưng càng thêm trong suốt, chợt dừng lại, không khỏi hơi sững sờ. Thế nhưng sau khi giao tiếp thì hắn biết rằng mình không phù hợp với loài thú này. Chuẩn bị rời đi thì từ trong rừng rậm đi ra một con ma thú khổng lồ, toàn thân đỏ ngầu, bao trùm lấy lân giáp nặng nề dây cộp, đầu hình rồng, thân thể tráng kiện. Xích giáp địa long, loại Á Long cấp 7 trung giai ma thú. Bất quá, chớp mắt đầu xích giáp địa long này hiển nhiên còn chưa trưởng thành. Hắn mặc dù không thể phi hành, nhưng lực chiến đấu trên mặt đất lại cực kỳ cường hãn, là hỏa thuộc tính. Không biết xảy ra chuyện gì mà con ma thú này điên cuồng công kích hắn. Hạo Thần rút ra thanh kiếm của mình, mạnh mẽ đối chọi lại công kích đến từ xích giáp địa long. Ma thú này thực lực cũng thật là mạnh, phía đuôi của nó nhọn hoắt, tựa như đuôi bọ cá vậy, không thể nghi ngờ sẽ chứa độc tố trong đó. Cái đuôi này không ngừng quật mạnh về người hắn, khiến Hạo Thần chật vật một phen. Một lần nữa tránh thoát được công kích liên tiếp từ hồn thú kia, Hạo Thần lui về sau mấy bước, chưa kịp định thân thì toàn thân khổng lồ của nó đã vọt tới từ phía trên cao vồ xuống hắn. Đến đây thì cũng hết tập 6 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.